Tượng đang ở ngay bãi đỗ xe Bia Boy. Có tượng chạy chậm chậm á. Coi bắt kia nha. Đó, xịt nước là thấy là phạm tội rồi đó. Lại Chí ơi, nghe bãi đỗ xe, nghe bãi đỗ xe Bia Boy. Ủa có tài xỉu hả ta? Trời trời mưa luôn, cà đậu tiểu đó. Ủa sao người ta gọi taxi mình thấy luôn vậy? Má nữa. Bảy yêu xe phải không? Cô dép Sao? cái khu an toàn đường chỉ xuống ông ơi. Cái ông chỗ ông đang đậu là cái đường đi ra người ta, ông chạy lên tí ngay cái vỉa hè ông đậu. Cái bà nó không có gì á, cảnh sát đang bắt là không nào mà có quyền cản. Hết thì ngăn cản đi. Bác nào em nào anh? Hàng đê ramen à. Mai mốt hạn chế bắt mấy khu an toàn này đi, để trâu nhiều lắm, mấy khu Nó khu ra nó nè. cố tình chạy vô mà. Chứ sao giờ? Đó thấy ông toàn trẻ trâu không à? Khó chịu không? Nào dễ trâu lại đánh mình á, bắt về luôn. Mày lên đâu về trắng rồi. Không lại đâu. Chiếc đổi xe rồi, chạy rồi. À bắt luôn nha. Ok. Cái này phải có M75 mới bắn được nó. Cản luôn, cản luôn. Lóc luôn. Nó tông mình trước mà, tông chết mẹ đó. Rồi câu được hướng bách ba nha. Từng là chiếc FBI truck đang ở chỗ mua xe, chạy xuống chỗ băng, đang ở băng, từ băng chạy xuống SFPD, đã tới SFPD chạy thẳng luôn xuống khu quân đội, ở quân đội, quân đội bắt tái ở quân đội. Đừng trong được chuyện nha, lóc lại luôn đi, lóc luôn đi, khỏi thả khỏi tiếp được cơ hội mình lóc. Rồi đối tượng đang hướng về lại, đang vòng ở trước trụ sở DAS, hướng về Gaga, CPD. Cái này phải có M15. Còn phải chặn đầu xe bắn lùi cái xe đó. Rồi đang ở cây xăng quân đội nha, xăng quân đội chạy lên chỗ ngã ba cột rắn. Đã tới nhà máy Don Haiti, mất lái chỗ nhà máy Don Haiti, rớt xuống chỗ trucker, chỗ thùng công á, thùng công trucker chạy lên chỗ ngã tư vật liệu. Nó không về ngã tư liệu, nó bay vô chỗ nhà máy Don Haiti. Lóc luôn. Mấy đường đây rồi. Đây à? Đường đây chạy xuống vật liệu rồi, đang ở vật liệu á. Đó, ở tư vật liệu, quẹo lên chỗ không, mất lái rồi, mất lái ở tư vật liệu. Cái thằng chị nó khó chịu ghê. Giờ một xe chạy về trụ sở CPD, đứng canh nó trước đi, đứng canh nó mà chạy tới bắn lùi cái xe đó, chứ này không ai chạy hai người á. Nó đâu rồi? Ông gán lóc đi để xuống nó bắn nó xe cho. Lóc vô đi, gán chặn lại. Của cha hàng không không? Luôn xe nhanh vậy đấy. Đây đâu rồi? Nó đang ở trong hầm phải cái hầm đường ray á. Hầm đường ray chạy qua Bách Obion á. Con nào xa tắt bắt cúp đi. Nó chạy vô, nó đang chạy ra Bách Obion trong cái hầm đường ray nha. Nói nhanh phải. Mấy chiếc xào nó dí theo nữa nè. Tạm thời là không thấy nữa nha. Thấy rồi, nó đang chạy ra. Nghi vấn xe không đằng sau nha, đằng sau có chiếc F3 chút nữa đang dí. 2 chiếc lận, 2-3 chiếc luôn.
nó chạy ra ngoài nó sắp ra khỏi hầm rồi nha. Nó vừa chạy vừa bắn nước nó trời. Rồi nó ra khỏi hầm rồi, ra khỏi hầm rồi, nó đang tục chạy ra chỗ nó đang ở Leafy Hollow. Leafy Hollow chạy chui cái hầm tiếp, cái hầm chạy ra chỗ Berlin Country á. Nó chặn đường nãy giờ. Chậm cái chạy không được luôn á. Rồi đụng có hầm tối thui. Trời đông quá à, đông quá, không được, đông quá à. Nó đang nếu mà cố gắng chạy ra chỗ Berlin Country nha. Rồi nó ra khỏi của ra Berlin Country. Chết mẹ mất lái. Trời ơi, trời mưa nữa má, trời trời. Ủa nó rớt rồi. Không được rồi, tôi quay lại à. Nó dí tôi à. Nó dí cọp rồi, móc cọp rồi. Quay lại hỗ trợ xe không, quay lại hỗ trợ xe không. Trong hầm quay lại hầm đi, quay lại hầm đi. Đang xe không luôn nè. Ok tôi đi. Đó, rồi nó chặt. Tụ má chặn luôn kìa, nó lóc luôn kìa. Nhanh lên ông ơi, mấy ông ơi. Tới liền. Vô hầm rồi. Cái hầm đầu tiên á nha, chứ không phải cái hầm gì nha, hầm qua hầm kia đó nha. Cái hầm có tao bên đây chạy hẳn á. Excuse me. Tôi đang trong hầm hướng về lại có tao bên đây nha. Rồi. Đang dí nè. Thấy báo cáo đi, tôi quay lại tôi bắn nó. Sorry. Đông như vậy. Má 4-5 chiếc luôn á. Thấy chưa? Tới rồi, tới trong hầm thấy một đám rồi nè. Đông chưa? Tới hết chưa? Nước rồi nè. Đủ chưa? Trời ơi, có mình tôi à. Rồi đi gục tôi mấy ông ơi. Đừng trội qua là ép gì vậy. Giờ sao nó xuống Sapphire kìa, Chỉ luôn chứ sao vậy? đông lắm không được. Về ra sạch phái. Vậy đó có đuổi nó không? Mày biết nó Má cười rồi. So sorry. Cho lên gom hết. có chừng Jackson ơi, có chừng đai á.